Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 104, sau khi bị kim giác cự thú lấy mạng hàng chục tên hành tinh cấp 9, đám người sắp kiếm đã thành hình, một luồng sức mạnh khủng bố tạo thành một vòng xoáy đã hiện ra. Giờ đây, nước biển như vặn vẹo, toàn bộ đất đá hợp lại tạo thành một cột sáng màu tím khổng lồ bao phủ lấy cây cự kiếm. Nhìn thấy cây cự kiếm mang theo nguồn sức mạnh khủng bố kia, La Phong không khỏi có chút run rẩy. Thế nhưng, anh ấy lại càng sôi máu hơn. Còn phía xa kia, Pula khoan khoái, hắn ta lập tức đến gần thanh kiếm kia và cầm nó trên tay, hướng ánh mắt về phía kim giác cự thú, thanh âm hắn vang lên nói: "Run rẩy đi, kim giác cự thú." Dứt lời, hắn ta liền nâng thanh cự kiếm khổng lồ kia lên qua đỉnh đầu mình và đánh thẳng xuống. Thấy đạo ảnh kiếm phóng xuống, ánh mắt cùng toàn bộ tế bào trên người kim giác cự thú sáng lên, sau đó một đòn toàn lực thi triển. Cảm nhận được chuyện này, Ba Tháp sợ hãi, thanh âm nàng vội vã nói: "La Phong, đừng liều." Thế nhưng mà kệ lời nói kia, anh ấy vẫn đang vận lực. Lúc này, trong đầu La Phong chỉ còn duy nhất một ý niệm, đó là chiến đấu tới cùng. Anh ấy muốn xem rốt cuộc bản thể kim giác cự thú mạnh tới đâu. Nghĩ đến đây, bàn chân khổng lồ liền đạp thẳng về phía chiến phủ mà Pula đang đánh tới. Trong khoảnh khắc va chạm, bàn chân kia như bị xé làm hai. Thế nhưng, La Phong vẫn chưa bị thương nặng lắm. Còn đám người kia, sau một đòn vừa rồi, bọn chúng vui sướng liền lao tới vây bắt kim giác cự thú. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, từ trong người kim giác cự thú, bất chợt một mảnh xích hỗn đồng mẫu liền xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, mảnh vỡ xích hỗn đồng mẫu xoay tròn giống như một lưu quang, trong nháy mắt lóe lên trước người ba tên đội trưởng. Không để đám người kia phản ứng, mảnh vỡ xích hỗn đồng mẫu đã liền cắt vào người Đà Lôi Vũ và tên tinh thần niệm sư. Thấy vậy, bọn họ lập tức quay đầu bỏ chạy, thì ngay lập tức mảnh vỡ kia đã đánh tới và cắt trúng thân thể của bọn chúng. Thế nhưng, một kích đó vẫn chưa đủ lấy mạng, bọn chúng vẫn còn sống và nhanh chóng bỏ chạy, còn đám người đi cùng, tất cả đều đã bỏ mạng. Gầm lên một tiếng thét lớn, kim quang trên người kim giác cự thú sáng lên, vết thương ở bàn chân của nó cũng dần hồi phục. Sau đó, hư ảnh kim giác cự thú biến mất, thân ảnh La Phong hiện ra giữa dòng nước biển. Sau cuộc chiến, anh ấy lẩm bẩm nói: "Thí nghiệm thành công, thực lực của kim giác cự thú cũng đã được xác định rõ ràng, phối hợp cùng xích hỗn đồng mẫu, quả nhiên uy lực phi thường." Còn hai tên kia, sau khi bị kim giác cự thú dọa cho chạy mất mật, bọn hắn liền tìm một nơi an toàn, sau đó liên lạc vào mạng giả định. Nhất thời, hư ảnh tên tộc tổ của gia tộc Nạc Lam Sơn cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, một tên thanh âm vang lên nói: "Tộc tổ, thuộc hạ có chuyện bẩm báo." Nghe thanh âm gấp gáp của hai tên kia, tên tộc tổ liền nói. Hai tên kia nhanh chóng kể lại toàn bộ sự tình cho mình ta nghe. Nghe xong, tên tộc tổ kia giật mình nói: "Kim giác cự thú còn sống sao?" Nhất thời, nét mặt hắn ta cũng trở nên vui mừng. Còn hai tên kia, bọn họ cũng nhanh chóng đưa đoạn video mà mình quay được cho tên tộc tổ kia xem, đó là đoạn phim cuộc chiến vừa xảy ra. Nghe vậy, tên tộc trưởng kia sung sướng. Ngay lập tức, hắn ta liền giao nhiệm vụ cho những tinh anh của tộc mình đi tới địa cầu. Lần này đi, mục tiêu của bọn chúng không còn là kim giác cự thú nữa, thay vào đó, mục tiêu lại là chiếc phi thuyền của tộc cơ giới kia. Cuối cùng, sau một hồi dặn dò, thanh âm vang lên nói: "Lần này tới địa cầu, hai người bắt tay nhau, buộc phải hoàn thành nhiệm vụ, rõ chưa?" Nghe vậy, đám người được giao nhiệm vụ lập tức gật đầu, còn tên tộc tổ sau khi dặn dò một vài việc, hư ảnh của hắn lại một lần nữa biến mất. Thời gian trôi qua, sau trận chiến, La Phong đã trở lại địa cầu. Ngay lập tức, Ba Tháp đã nói cho La Phong biết mình đã đặt hệ thống phòng bị tiên tiến nhất. Nghe vậy, La Phong khẽ gật đầu. Nói chuyện xong, Hồng và Lôi Thần cũng liền đi tới. Sau đó, họ liền nói với La Phong mình muốn đọ sức. Thế, La Phong cũng liền đồng ý. Cứ thế ở bên ngoài, một cuộc chiến đấu giữa ba người lại một lần nữa diễn ra. Sau một hồi, cuộc chiến đột nhiên dừng lại, La Phong cảm nhận được cách chiến đấu của hai người kia đột nhiên thay đổi. Hỏi ra mới biết, hai người đã tới sát lục tràng để thử sức mình. Nghe vậy, La Phong cũng thấy rất hứng thú, bởi thế anh ấy rất nhanh đã tới đó. Bước vào không gian giả định, La Phong liền tiến hành đăng ký để tới sát lục tràng. Xong xuôi, chốc mắt anh ấy liền xuất hiện ảo cảnh. Tại bên trong ảo cảnh kia, La Phong nhìn thấy trước mắt của mình là rất nhiều đạo thân ảnh. Sau đó, những đạo thân ảnh kia liền lao về phía mình tấn công. Thế vậy, La Phong cũng rất nhanh phản kháng, một cuộc chiến mạnh mẽ liền diễn ra. Giữa không trung, từng đạo ảnh kiếm liên tục đánh ra. Đến đây thì hết tập 105 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.